Trò chơi bowling cùng đan phân classy đến vận động vui nhộn, học mà chơi. Tại KINGDOM Baby Shark, các baby shark sẽ tăng được tham gia những trò chơi vận động thú vị kết hợp học tập mỗi ngày. Đan phân classy đến vừa chơi vừa phát triển. Bé Nevi cẩn thận lăn bóng về phía các chai bowling để ánh mắt tập trung. Miệng reo go go go. Bé Jackie hào hứng ném bóng đến làm đổ nhiều chai và vui mừng nói một ít hít. Bé Penguin vui vẻ dựng lại các chai đến học cách chia sẻ và chờ đến lượt cùng bạn. Các bé cùng đến số sau mỗi lượt chơi. One two, Thursday đến vừa vận động vừa học toán. Âm nhạc vui nhộn vang lên. Các bé vừa chơi vừa cười thật sảng khoái. Thông qua trò chơi bowling, các bé phát triển phối hợp tay đến mắt, kỹ năng vận động thô, kỹ năng chờ lượt đến làm việc nhóm, sự tự tin và hứng thú. Mỗi lần lăn bóng là một niềm vui, một trải nghiệm học tập đầy ý nghĩa của các bé. Phụ huynh có nghĩ bé sẽ thích trò chơi bowling thú vị này không? Hãy comment bên dưới để baby shark biết với nhé.